Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 111, sau khi bị Thạch Hạo dùng chút sức lực còn lại trói buộc, tên tôn giả của Bất Lão Sơn đã liền bị Thạch Tử Lăng mục kích lấy mạng. Thế nhưng sau khoảnh khắc đó, Thạch Hạo đã liền ngất đi và rơi vào hôn mê. Lúc này, khối xương trước ngực của anh ấy đã rạn nứt thêm một chút nữa. Nhìn Thạch Hạo ở bên trong phòng nằm bất động như vậy, gia đình anh ấy vô cùng lo lắng. Thậm chí, người của Bất Lão Sơn tới còn suýt bị Tử Lăng lấy mạng. Và rốt cuộc thời gian trôi đi, tộc trưởng cùng tất cả mọi người trong thôn sau khi biết tin Thạch Hạo như vậy, họ đã liền đến Bất Lão Sơn để thăm anh ấy. Lúc này, chứng kiến Thạch Hạo nằm bất động tại chỗ, tộc trưởng nước mắt trên gương mặt già nua đã rơi, một cảm giác đau buồn cũng liền hiện lên trên nét mặt. Thế nhưng không chỉ có người trong thôn, rất nhiều bằng hữu cũng đã tới thăm Thạch Hạo, tất cả mọi người đều đến bên và tìm cách chữa trị cho anh ấy. Lúc này, tất cả những dược liệu cùng phương thuốc tốt nhất đều được mọi người bày ra, tất cả chỉ có mục đích duy nhất, đó là làm Thạch Hạo sống tiếp. Và rất nhanh, sau khi được tẩm bổ trong dược dịch và uống vào một giọt Bất Lão Tuyền, cơ thể Thạch Hạo cũng tốt lên một chút. Tuy vậy, tất cả đều vô ích, tất cả những biện pháp kia đều không có cách nào giúp Thạch Hạo loại bỏ đi nguyền rủa đã ăn sâu vào cơ thể. Chỉ sau một đoạn thời gian, Thạch Hạo đã liền rơi vào hôn mê. Bởi vậy, làm theo ý nguyện, Thạch Hạo đã được đưa trở về Thạch Quốc. Tại đây, kể cả Tiểu Hồng cùng Mao Cẩu, tất cả mọi người đều tới. Lúc này, họ cùng nhau bàn bạc việc luyện chế đan dược cho Thạch Hạo. Thế nhưng lúc này, tất cả đã trở nên vô ích. Lời nguyền đã ăn sâu vào cơ thể Thạch Hạo, không có cách nào phá giải nó. Thời gian trôi đi, tại một nơi vắng vẻ, Thạch Hạo liền gọi em trai mình ra và nói với hắn, mình sắp phải đi rồi, bởi vậy hãy chăm sóc cha mẹ thật tốt. Sau đó, dặn dò thêm em trai một vài chuyện, Thạch Hạo liền lấy ra một khối cốt có khắc ghi phù văn côn bằng và đưa cho hắn. Cuối cùng, hỏi em trai về việc một người có nên sở hữu 2 khối trí tôn cốt hay không. Thạch Hạo sau khi nhận được câu trả lời cũng liền nói, nếu đã như vậy, anh ấy sẽ giúp em trai trở nên mạnh mẽ. Và rất nhanh, gọi tất cả mọi người lại, Thạch Hạo liền nhờ họ thi triển bí pháp để lấy khối cốt trên người mình và khắc lên người em trai. Thời gian trôi qua, trước sự chứng kiến của mọi người, trong lùm ánh sáng vàng chói mắt, Thạch Hạo cắn răng chịu đựng, sau đó rút khối cốt trên người mình ra. Cuối cùng, gầm lên thét giải một tiếng, Thạch Hạo liền mang nó đẩy về phía Tần Hạo, giúp nó dung nhập vào người em trai. Chứng kiến chuyện này, cho dù là Tần Hạo hay ai đi chăng nữa, nước mắt của họ đều rơi xuống, nét buồn bã cũng liền hiện lên trên gương mặt. Còn Thạch Hạo, sau khoảnh khắc đó, thân thể anh ấy trở nên vô lực và cứ thế rơi từ trên không trung rơi xuống trong vòng tay của mọi người. Lúc này đây, nhìn con trai nằm trong vòng tay, Tần Di Ninh gào khóc, nước mắt của nàng cũng không ngừng tuôn rơi. Ở bên cạnh, tất cả mọi người cũng vậy. Còn Thạch Hạo, trước khi rơi vào hôn mê, trong ánh vàng của chiều tà, lại một lần nữa, hư ảnh Liễu Thần xuất hiện trước mắt anh ấy. Chứng kiến hư ảnh đó, Thạch Hạo cũng liền đưa tay ra và với lấy. Cứ vậy, hư ảnh Liễu Thần cũng liền tiến tới và nắm lấy bàn tay của Thạch Hạo. Cuối cùng, mọi thứ mở dần đi, thân thể Thạch Hạo vô lực liền ngã xuống mặt đất. Sau đó, tất cả liền chìm vào trong bóng tối vô tận. Cứ vậy, Thạch Hạo ra đi trước mắt tất cả mọi người. Ở nơi anh ấy nằm xuống, một ngôi mộ đã được lập nên và chôn cất anh ấy ở đó. Thời gian qua đi, trong cái lạnh lẽo của băng tuyết thấu xương, trước mộ của Thạch Hạo, cha mẹ anh ấy rốt cuộc cũng phải nói lời từ biệt. Sắp tới, họ phải đi thượng giới rồi, thế nhưng lần này đi lên thượng giới, nhất định họ sẽ tìm đám người kia báo thù, cho dù là giá nào, họ cũng phải đòi lại công đạo cho con trai. Lúc này, tất cả mọi người đã thề sẽ tay Thạch Hạo trả lại món nợ với đám người thượng giới. Cuối cùng nói xong những điều này, mọi người cũng liền rời đi. Thời gian trôi qua, tại nơi Thạch Hạo nằm xuống đột nhiên xuất hiện một con chim ngũ sắc. Hàng ngày, nó đều mang một loại hoa đến trước mộ Thạch Hạo. Cứ thế, ngày qua ngày, ở nơi Thạch Hạo nằm xuống, một loại cỏ kỳ lạ đã mọc lên tùm, thậm chí nó còn làm nơi đây xuất hiện luồng khí tức kỳ lạ. Và rốt cuộc, mọi người cũng nhanh chóng phát hiện ra sự kỳ lạ này, bởi vậy họ cũng liền báo cho trưởng thôn cùng mọi người biết. Nghe thấy chuyện này sau đó tới xem thử, cho dù là Tiểu Hồng cùng Mao Cẩu cũng không có cách nào lý giải. Dùng con mắt trùng đồng quan sát, họ chỉ thấy được tại nơi đây xuất hiện khí tức luân hồi vô cùng mạnh mẽ mà thôi. Sau một hồi cùng nhau bàn luận, đột nhiên Tiểu Hồng cùng Mao Cẩu nhớ lại một loại cỏ đã từng xuất hiện trong truyền thuyết, đó là cỏ luân hồi. Nghe thấy vậy, mọi người đều sững sờ, không ngờ con chim ngũ sắc kia lại mang tới may mắn lớn tới vậy. Bởi vậy nhiều ngày sau, thời gian trôi đi, mọi người cứ như vậy để cho con chim kia bay tới mộ của Thạch Hạo và đem theo một loại cỏ và đặt lên nó. Đến đây thì hết tập 111 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.